Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi tên là Bất Phạ, là một người giao hàng Ba La Mỹ. Mấy ngày gần đây, tôi thường xuyên vào lúc nửa đêm 12 giờ, nhận được đơn hàng từ cùng một khách hàng. Nhưng mà người đặt hàng lại là một cô gái đã chốt mấy ngày rồi. Tôi nhìn địa chỉ và phần ăn hiển thị trong điện thoại. Thật sự quen thuộc đến mức không thể quen thuộc hơn. Bởi vì vị khách này, dạo gần đây đêm nào cũng đặt gà rán lúc nửa đêm 12 giờ. Tôi thầm châm chọc, đúng là cô nàng tham ăn. Đêm nào cũng ăn gà rán lúc nửa đêm, ngay lúc tôi giao thức vào tay khách hàng và đang đợi thang máy. Thì nghe thấy một gã lực lưỡng bên cạnh gọi điện thoại. Nữ mặc phòng 1201 chất thảm lắm, đã mấy ngày rồi. Nghe nói đến giờ vẫn chưa tìm thấy cái đâu. Phòng 1201. Chẳng phải chính là căn hộ tôi vừa giao gà rán sao? Chính nhà cô gái đó, nghe gã lực lưỡng nói vậy. Cơ thể tôi run bắn lên, mồ hôi lạnh lập tức túa ra trên trán. Tôi run rẩy mở miệng, đại ca. Anh vừa nói là 1201 à? Gã đại ca vẻ mặt đầy nghi hoặc trả lời, đúng vậy. 1201, em không biết thôi, cô em đó chất thảm lắm. Nghe nói lúc phát hiện ra thì cả người đã bốc mùi rồi. Chắc là án tình. Đến giờ vẫn chưa tìm ra bạn trai cô ấy. Tôi khó nhọc nuốt nước bọt. Run rẩy hỏi, có phải cô gái đó trắng trẻo mũm mĩm, để mái bằng không? Gã đại ca vội vàng đáp, đúng. Chính là cô ấy, chất thảm lắm. Chắc chắn là oan hồn không tan. Tháng sau tôi sẽ trả nhà. Không thì tôi làm ca đêm cũng không dám đi thang máy. Giờ phút nào cũng phải gọi điện cho bạn gái tự cổ vũ. Nghe đại ca nói xong, tôi chỉ cảm thấy sống lưng lạnh toát, mồ hôi không ngừng túa ra. Tôi vẫn không cam lòng lại hỏi đại ca một lần nữa. Anh xác định là 1201, cô gái béo mái bằng đó đúng không? Đại ca nhìn tôi, trên mặt hiện vẻ thiếu kiên nhẫn mà nói. Cái chuyện này lão tử lừa mày làm gì? Giữa đêm khuya như này, đừng tò mò chuyện của người chớt, mau giao xong đơn mà về nhà đi. Tôi đứng chớt lặng tại chỗ, áo như bị hút cạn. Trống rỗng hoàn toàn, bởi vì trong mấy ngày qua, tôi giao đồ ăn cho cô gái sống ở phòng 1201. Mỗi nửa đêm, đúng giờ 12 giờ khuya, lại nhận được đơn đặt hàng quen thuộc đó. Một con gà rán nguyên con kèm theo một chiếc xúc xích chiên, cộng thêm một cốc cầu cây nhiệt độ thường. Chưa từng thay đổi. Mỗi lần thang máy tôi đi gần tới tầng 12, đều nghe thấy những âm thanh khe khẽ. Sau đó là cánh cửa khẽ mở ra một khe hẹp. Một bàn tay trắng mập từ trong khe cửa thò ra, hặn lấy phần đồ ăn tôi đưa. Đèn tầng 12 trước đây vẫn bị hỏng. Ánh sáng mờ mờ, khiến mỗi lần lên tầng đó, tôi đều không nhìn rõ khuôn mặt cô gái. Thế nhưng hôm nay, khi tôi lại đến tầng 12, đèn đã được sửa xong. Tôi cuối cùng cũng nhìn rõ khuôn mặt cô gái. Mái bằng ngoan ngoãn phủ trước trán. Khuôn mặt trắng mập tròn trĩnh mềm mại. Đôi mắt to tròn ươn ướt khảm trên khuôn mặt ấy. Nếu như bình thường, tôi nhất định sẽ cảm thấy cô gái này vừa dễ thương vừa đáng yêu. Thế nhưng lúc này, trong đầu tôi chỉ còn lại 3 chữ, cặp ma rồi. Tôi như phát điên mà lao ra khỏi tòa nhà, leo lên xe điện phóng như bay. Trái tim tôi đập loạn cuồng trong lồng ngực. Hư muốn phá tan lồng ngực mà lao ra ngoài. Tôi vừa lái xe, vừa không ngừng lẩm bẩm trong lòng. Có khi nào đại ca đó nhầm rồi không? Nếu không thì các anh em ở trạm phân phối đã nói với tôi rồi. Chắc chắn là tin đồn nhảm thôi, nhất định chỉ là hiểu lầm. Tôi không ngừng tự an ủi bản thân trong lòng. Nhưng tốc độ xe thì không hề chậm lại chút nào. Rời khỏi khu dân cư, tôi đến trạm phân phối, tìm đến trạm trưởng của chúng tôi đến Lão Lộng. Ông ấy đang ngồi trong góc, nhíu mày xem đống hóa đơn. Mệnh ca, Bất Phạ nghe nói tòa 20 xảy ra vụ việc, rất thảm khốc phải không? Tôi tiến lại gần hỏi nhỏ. Giờ cô mới biết à? Chuyện này đã mấy ngày rồi. Lúc đó cả khu đều náo loạn. Vương Cương lúc giao đồ ăn còn đúng lúc gặp hiện trường. Dọa cho mấy hôm sau không dám đi làm luôn. Đang nói thì Vương Cương giao đồ ăn trở về. Tôi vội chạy tới hỏi. Cương ca, tôi hỏi cái này được không? Chuyện ở tòa 20, rốt cuộc là sao vậy? Nạn nhân ở tầng mấy? Cương ca đánh giá tôi từ trên xuống dưới rồi nói. Con gái mà nửa đêm. Con dám tò mò chuyện này, gan to đấy. Không phải dạng vừa đâu, bạn học Bất Phạ. Tôi sốt ruột lên tiếng.
Cương ca, đừng hỏi nữa, mau nói cho tôi biết rốt cuộc chuyện thế nào. Cương ca ánh mắt có chút căng thẳng, liếc quanh bốn phía. Hạ giọng nói. Giữa đêm khuya thế này mà kể chuyện này, tôi nổi cả da gà đây này. Mấy hôm trước, tôi vẫn đi giao đồ ăn như mọi ngày. Vừa đến dưới tòa 20, đã thấy một đám người vây kín đông nghịt. Tôi hỏi mới biết xảy ra chuyện ở tầng 12. Tôi giật mình thót tim, vội vàng hỏi lại, có phải 1201 không? Đúng vậy, chính là 1201, mà trùng hợp đơn hàng tôi giao là phòng 1203. Lúc đó chân tôi mềm nhũn ra rồi. Nhưng mà hết cách, vẫn phải cắn răng đi lên. Rồi sau đó, anh nhìn thấy gì? Tôi căng thẳng nhìn chằm chằm Cương ca. Trong lòng toàn là hồi hộp. Cương ca giọng mang theo sợ hãi nói. Lúc tôi đi ngang 1201, có liếc vào một cái. Giữa phòng khách là một vũng máu lớn. Máu đã khô lại thành màu đỏ sẫm. Mấy ngày sau đó, hễ nhắm mắt ngủ, trong đầu tôi toàn là cảnh tượng đầy máu me đó. Bất phạ, nửa đêm rồi hỏi cái này làm gì? Tôi run giọng nói. Cương ca, Mộng ca, tôi hình như đã gặp ma rồi. Tôi đã liên tục mấy ngày giao đồ ăn cho cô gái 1201 Cương ca và Mộng ca nghe xong, mắt trợn tròn. Cả hai lập tức bật dậy khỏi ghế. Cương ca lo lắng nói. Bất phạ, đêm hôm khuya khoắt, đừng có đùa kiểu này. Không vui đâu, tụi anh già rồi. Không chịu nổi trò đùa này, tôi thật sự không nói dối. Tôi vừa nói vừa đặt điện thoại lên bàn. Lơ ra lịch sử đơn hàng mấy hôm nay, anh xem, đây là lịch sử đơn mấy ngày gần đây. Lão Mộng chậm rãi cầm lấy điện thoại của tôi. Nhìn những tin nhắn trên màn hình. Hai người bọn họ đều lộ vẻ kinh hãi. Tôi đầy nghi hoặc hỏi Cương ca. Anh có nhìn thấy mặt cô gái đó không? Cương ca lúc này vẫn còn hồn vía chưa về. Giọng run rẩy nói, không nhìn thấy. Nghe nói vụ đó đến giờ vẫn chưa phá được. Mọi người đều đồn đoán lung tung. Lúc này, Lão Mộng lấy ra một tấm ảnh. Trên đó đúng là cô gái mà hôm nay tôi nhìn thấy. Chân tôi lập tức mềm nhũn. Cả người không tự chủ được mà ngã phịch xuống đất. Lão Mộng vẻ mặt đầy lo lắng hỏi, Bất phạ. Em sao vậy? Tôi chắc chắn rằng người tôi vừa nhìn thấy chính là cô ấy. Tôi thề bằng vận may của mình, tôi không hề nói dối. Các anh ơi, chẳng lẽ tôi thật sự gặp ma rồi sao? Hơn nữa, tại sao chỉ có tôi nhận được đơn của cô ấy? Chẳng lẽ không có ai khác từng nhận đơn sao? Chuyện này kỳ lạ quá rồi. Lão Mộng vội vàng kiểm tra hệ thống. Rồi nói, tài khoản của em đã bị ràng buộc với cô ấy. Chỉ cần cô ấy đặt hàng, nhất định sẽ do em nhận đơn. Chuyện này quá kỳ quái rồi. Nhưng hôm kia em nghỉ. Các anh xem thử hôm đó cô ấy có đặt không? Có ai nhận đơn không? Lão Mộng kiểm tra xong, vẻ mặt đầy lo lắng nói. Quá tà môn rồi. Bất phạ, hôm kia cô ấy không hề đặt đơn. Em không phải là thật sự đụng phải thứ gì đó không sạch sẽ rồi chứ? Nghe lời Lão Mộng nói, trái tim tôi càng thêm bất an. Vậy bây giờ phải làm sao đây? Chẳng lẽ tôi bị ma ám rồi sao? Các anh ơi cứu tôi với. Tôi còn chưa lấy chồng mà. Tôi không cam lòng. Nói tới đây, nước mắt tôi cũng sắp trào ra. Lão Mộng nói, đừng hoảng. Lúc này tôi kiểm tra hệ thống thì thấy người ràng buộc em với tài khoản đó tên là Nhân Tiện. Nghe đến cái tên đó, lòng tôi đầy nghi hoặc. Nhân Tiện, sao lại ràng buộc tôi với một hồn ma vậy chứ? Tôi phải tìm hắn hỏi rõ. Nhân Tiện đâu? Tôi phải hỏi cho ra lẽ. Lão Mộng bất đắc dĩ nói, thằng nhóc đó nghỉ việc rồi. Nó nhắn cho tôi bảo nhà có chuyện gấp. Rồi cắt liên lạc luôn. Vậy nó mất tích bao lâu rồi? Gần 1 tuần rồi. Ngày nó bảo nghỉ việc cũng chính là ngày đầu tiên tôi nhận đơn 1201. Vậy bây giờ còn liên lạc được với nó không? Lão Mộng chậm rãi nói. Từ lúc tôi phát hiện ra tên hắn, đã lập tức liên hệ rồi. Nhưng tất cả thông tin liên lạc đều không kết nối được. Thật sự không gọi được. Vậy tôi phải làm sao đây? Chẳng lẽ cứ chờ chết sao? Mộng ca, anh phải giúp tôi. Lão Mộng suy nghĩ một lúc rồi nói, cái thứ đó tạm thời cũng chưa gây hại cho em. Tôi sẽ gỡ ràng buộc tài khoản khách đó với em trước. Rồi tối mai xem tình hình. Nước mắt tôi cứ trực trào ra. Nhưng hiện tại cũng không có cách nào tốt hơn. Chỉ đành đồng ý với cách của Lão Mộng. Ngày hôm sau khi làm việc, đầu óc tôi cứ toàn nghĩ tới chuyện của phòng 1201. Vì vậy tôi quay lại trạm phân phối từ rất sớm. Khi tôi đến nơi, chỉ thấy Lão Mộng, Cương ca, Hạ Khốc, chị gái cùng một cậu em trai đều đang lặng lẽ chờ tôi. Tôi tò mò hỏi, mọi người đều đợi em à?
Có tin tức gì rồi sao? Lão Mộng lên tiếng. Tôi đã kể chuyện của em cho Hạ Khốc và Tiểu Tống rồi. Mọi người quyết định tối nay cùng em chờ đợi. Hạ Khốc cũng vỗ ngực cam đoan với tôi. Có chị đây. Ma quỷ tà ma gì cũng cút hết, không đứa nào dám bén mảng lại đâu. Thoáng cái đã 11 giờ dưới đêm. Gần đến 12 giờ rồi. Tâm trạng của chúng tôi cũng ngày càng căng thẳng. 11 giờ 50 phút, Cương ca nói, mong là không có chuyện gì xảy ra. Tốt nhất chỉ là hiểu lầm thôi. 11 giờ 55 phút, Lão Mộng lại. Kiểm tra hệ thống lần nữa rồi trấn an mọi người. Yên tâm đi, làm gì có ma quỷ nhiều vậy. Không sao đâu, đến 11 giờ 59 phút. Mọi người đều nín thở. Không ai dám thở mạnh. Đúng 12 giờ, điện thoại tôi không hề có động tính. Mọi người thầm thở phào nhẹ nhõm. Hạ Khốc cười nói, thấy chưa, không có gì mà, tự mình dọa mình thôi. Có khi là ai đó trêu thôi, nhưng cô ấy còn chưa nói dứt câu. Thì đúng 12 giờ 1 phút, điện thoại tôi bất ngờ reo lên. Trong đêm khuya tĩnh mịch thế này, tiếng chuông điện thoại vang lên nghe càng rợn người. Đáng sợ, dòng chữ hiện trên màn hình lập tức đập thẳng vào mắt tôi. Chỉ thấy ghi, một con gà rán nguyên con, một cây xúc xích chiên, thêm một cốc cầu cơ nhiệt độ thường. Địa chỉ ghi rõ, tòa 20, đường Bất Phạ, phòng 1201. Tôi sợ tới mức toàn thân run rẩy, những người khác cũng lập tức vây lại. Khi nhìn thấy đơn đặt hàng trên màn hình, sắc mặt mọi người cũng đồng loạt tái mét. Hạ Khốc hoảng hốt kêu lên, sao điện thoại của Bất Phạ vẫn nhận đơn vậy? Chẳng phải đã gỡ liên kết rồi sao? Lão Mộng nghe vậy vội vàng kiểm tra hệ thống. Một tiếng kêu thất thanh vang lên. Sao lại thế này? Mọi người lập tức nhốn nháo hoảng loạn, không ngừng hô, có chuyện gì vậy? Lão Mộng mặt mày căng thẳng nói. Ngay đúng lúc 12 giờ, không biết ai đã đăng nhập vào hệ thống. Hơn nữa còn kỳ lạ đến mức ràng buộc tài khoản của Bất Phạ, trước mắt đã hoàn tất thao tác đặt đơn. Đúng lúc chúng tôi chưa biết làm sao. Tiểu Tống kiên quyết nói, chị Bất Phạ, đừng sợ, bọn em sẽ cùng chị đi. Lúc đó tôi vẫn chưa hoàn hồn sau cơn kinh hoàng, chỉ biết run run nói, thật xin lỗi mọi người, vì con phải theo tôi dấn thân vào chuyện này. Nói xong, 5 người chúng tôi mang theo nỗi sợ hãi sâu sắc và bất an về điều chưa biết, quyết tâm bước về phía tòa nhà lạnh lẽo đó. 20 tầng, thật sự lạnh lẽo. 5 người chúng tôi cùng bước vào thang máy. Không ai nói câu nào. Bầu không khí trong thang máy ngột ngạt đến đáng sợ. Thang máy đến tầng 12. Cửa thang máy từ từ mở ra. Tôi cẩn thận đưa ngón tay chỉ vào. Cánh cửa căn hộ thần bí 1201. Khẳng định nói, chính là căn này. Cương ca đột nhiên cắt lời tôi. Lớn tiếng, không đúng. Đó rõ ràng là 1202 mà. Không xảy ra án mạng, tôi còn tới đây giao đồ ăn. Nhớ rất rõ. Chính là 1202. Tôi vội đáp, thật sự là 1201 mà. Anh nhìn bảng số đi. Mọi người đồng loạt nhìn kỹ. Chỉ thấy trên bảng hiệu viết rõ ràng 1201. Tiểu Tống đầy nghi hoặc nói, Cương ca, có phải anh nhớ nhầm không? Rõ ràng là 1201 mà. Cương ca chỉ vào cánh cửa nói, mọi người mau nhìn đi. Phong ấn niêm phong vẫn còn nguyên đây này, không thể nhầm được. Nhưng sao bảng số lại là 1202? Khi mọi người còn đang trầm ngâm, đột nhiên một tiếng cọt kẹt vang lên, cửa căn 121 không gian phong ấn khẽ mở ra. Tiếng mở cửa rợn người đó vang lên càng khiến bầu không khí quái dị hơn. Nhìn vào khe cửa mở hé, tôi đứng ở cửa lớn tiếng hô, xin chào. Olima giao đồ ăn đây, đơn hàng của ngài đã tới, nhưng bên trong vẫn im lặng không một ai đáp lại. Lão Mộng lúc này không chút do dự đẩy cửa ra, dẫn mọi người tiến thẳng vào bên trong. Bên trong tối om như mực. Tôi lập tức bật đèn pin lên. Dựa vào ánh sáng mờ mờ, tôi rón rén bước từng bước, cẩn thận quan sát từng góc một. Hưng không phát hiện ra điều gì bất thường. Ngay lúc tôi vừa thở phào nhẹ nhõm, ánh mắt tôi bỗng bị thu hút bởi một chiếc khung ảnh treo giữa phòng khách. Tôi bị hút chặt ánh nhìn, đó là một tấm ảnh đen trắng. Gương mặt người phụ nữ trong ảnh vô cùng rõ nét, chính là cô gái đã nhận đồ ăn hôm qua. Người đầu tiên hét to lại là Hạ Khốc. Chỉ thấy lúc này, Hạ Khốc mặt đầy kinh hãi nhìn về phía bàn trong thư phòng. Tôi cũng theo ánh mắt cô ấy nhìn qua,
Ngay lập tức trước cảnh tượng đó, tôi sợ đến cứng đờ người. Trên bàn lại đặt một cái đầu người. Và chủ nhân của cái đầu đó không ai khác chính là Nhân Tiện, người vừa đăng nhập hệ thống lúc 12 giờ. Ngay lúc ấy, không biết ai hét lên, chạy mau. Tôi lập tức xoay người chạy ra cửa, nhưng không biết từ khi nào cánh cửa đã bị khóa chặt. Dù vận tay nắm thế nào cũng không nhúc nhích. Tôi vội lao tới cửa sổ, cố mở cửa sổ để kêu cứu. Nhưng cửa sổ cũng đã bị phong kín. Hạ Khốc ngồi bệt dưới đất, ước mắt đầm đìa nói: "Chúng ta sẽ chốt ở đây thật sao?" Tôi tràn đầy hối hận, giọng nghẹn ngào nói: "Là tôi hại mọi người rồi. Nếu không phải vì tôi, mọi người đã không gặp chuyện này. Đúng là em hại bọn anh. Nhưng cũng không phải tất cả mọi người đều vô tội." Đúng lúc đó, một giọng nữ khe khẽ vang lên từ phòng ngủ. Trong bầu không khí tĩnh lặng, giọng nói ấy nghe càng thê lương, đầy bi thương và đáng sợ. Ai đang nói? Tôi theo phản xạ nhìn về phía ơi phát ra âm thanh. Chỉ thấy từ trong phòng ngủ chậm rãi bước ra một người phụ nữ mặc váy đỏ. Cô ta tóc dài xõa vai, bay nhẹ như đang lơ lửng, từng bước chậm rãi tiến lại gần. Tôi nhìn kỹ lại, không phải chính là cô gái trong bức ảnh treo ở phòng khách sao? Nỗi sợ tột độ khiến tôi quỵ ngã tại chỗ. Hai chân mềm nhũn như bún, không còn chút sức lực nào để vùng vẫy. Cô gái nhìn thấy bộ dạng thảm hại của chúng tôi, lạnh lùng cất lời: "Tôi còn tưởng gan các người to lắm cơ. Hóa ra là tôi đánh giá cao các người rồi." Ngay sau đó, cô ta chậm rãi đưa bàn tay trái vẫn giấu sau lưng ra trước mắt chúng tôi. Trong tay cô ta lại đang xách một cái đầu người. Và khuôn mặt trên cái đầu đó lại giống hệt với khuôn mặt của người phụ nữ trước mặt. Hạ Khốc hét lên một tiếng kinh hoàng, tiếng thét đầy sợ hãi và tuyệt vọng. Ngay sau đó, cơ thể Hạ Khốc mềm nhũn và ngã quỵ. "Chị Hạ Khốc, tỉnh lại đi, chị không sao chứ? Chị tỉnh lại đi, chị Hạ Khốc." Tôi sốt ruột gọi lớn. Nhưng lúc này, Hạ Khốc dường như hoàn toàn mất đi trí giác. Dù tôi có gào thế nào cũng không chút phản ứng. Đúng lúc ấy, tôi kinh hoàng phát ha. Bản thân cũng không thể cử động nổi. Cương ca lúc này nhận ra, người phụ nữ trước mặt là người thật, không phải oán linh hay quỷ hồn. Cả người lại không còn sợ hãi nữa, bắt đầu giãy giụa kháng cự. Nhưng dù có vùng vẫy thế nào, cũng hoàn toàn vô ích. Cơ thể như bị đông cứng lại. Người phụ nữ kia khinh miệt nói: "Đừng giãy giụa nữa, chỉ phí công mà thôi. Các người đã hít phải mê hương trong căn phòng này quá lâu, bây giờ chỉ còn lại mặc cho tôi giết mổ." Ngay sau đó, cô ta cầm lấy con dao sắc sáng bóng trên bàn, từng bước tiến về phía Cương ca. Còn chưa kịp mở miệng cầu xin, lưỡi dao đã đâm thẳng xuống. Một nhát, hai nhát, ba nhát, mỗi nhát đâm xuống, cô ta đều nói: "Em gái thay chị báo thù rồi. Chị ơi, chị yên nghỉ nhé. Em gái thay chị báo thù rồi. Chị ơi, chị yên nghỉ nhé." Chỉ trong chốc lát, Cương ca đã tắt thở. Tôi vội vàng lên tiếng: "Dù anh ấy có lỗi, nhưng bọn tôi là vô tội mà. Chị không thể làm vậy được, chị làm vậy sẽ bị pháp luật trừng trị." Người phụ nữ nhìn tôi, trong mắt ngập tràn điên loạn. "Đúng, các người vô tội. Nhưng đã đến đây rồi, thì đi chung luôn đi. Ai bảo các người xen vào chuyện người khác. Chị biết rõ bọn tôi vô tội. Chỉ vì hôm nay, bọn tôi cùng nhau đến nơi này, mà cũng phải chốt sao? Chuyện chị gái chị gặp phải, đúng là đáng tiếc. Nhưng kẻ đáng nhận trừng phạt, chẳng phải đã bị báo ứng rồi sao? Chúng tôi rốt cuộc đã sai ở đâu? Nếu chị chốt rồi, chị gái chị liệu có muốn chị trở thành thế này không? Nếu đổi lại người chốt là chị gái chị có lựa chọn cách này không?" Tôi gào lên trong cơn giận dữ. Tất cả nỗi sợ hãi trong lòng tôi hoàn toàn sụp đổ ở khoảnh khắc đó. Ý thức của tôi cũng dần dần mất đi. Trong tầm mắt mơ hồ, tôi nhìn thấy người phụ nữ kia từng bước tiến sát lại gần. Khi mở mắt ra lần nữa, trước mắt tôi là một mảng trắng xóa. Thì ra là bệnh viện. Chẳng lẽ tôi không chốt? Về sau tôi mới biết được, người phụ nữ đó tên là Kim Doanh, người đã chốt là chị gái cô ấy đến Kim Tâm. Hai chị em họ trông cực kỳ giống nhau. Bọn tôi mới nhận nhầm. Vì Nhân Tiện nợ Cương ca 20.000 tệ, mà mãi không trả được. Cương ca dọa rằng nếu còn không trả sẽ báo cảnh sát khởi kiện. Nhân Tiện đường cùng suy nghi
lại dám lấy bạn gái mình ra để gán nợ. Ý nghĩ độc ác đó đã dẫn đến bi kịch hôm ấy. Hôm đó, Kim Tâm sống ở phòng 1202, đến đưa đồ ăn cho em gái. Không ngờ lại đụng trúng Nhân Tiện đang say, và Cương ca đã âm mưu sẵn. Sau đó, Nhân Tiện mới nhận ra bắt nhầm người. Hắn ta nổi sát tâm, ra tay sát hại dã man Kim Tâm. Một đêm nọ, Kim Doanh phát hiện Cương ca nhắn tin cho Nhân Tiện, mới biết chị gái mình đã gặp chuyện chẳng lành. Trong lịch sử trò chuyện, Kim Doanh còn phát hiện bọn chúng đã nếm mùi lợi ích và đang âm mưu tiếp tục hãm hại cô gái mới vào trạm phân phối. Chính là tôi. Vì thế mới xảy ra chuyện lạ. Mỗi đêm khuya, tôi luôn nhận được đơn hàng kỳ quái. Mãi sau này tôi mới hiểu, đó đều là nhân ta, cố tình sắp đặt để dụ tôi. Nhưng mỗi lần nguy hiểm cận kề, đều có Kim Doanh âm thầm cứu tôi. Điều bất ngờ nhất là người cuối cùng báo cảnh sát lại chính là Kim Doanh. Ngay trong khoảnh khắc, sinh tử ngàn cân treo sợi tóc, cô ấy bừng tỉnh khỏi cơn thù hận, ý thức được rằng chúng tôi là người vô tội, không nên gánh chịu tội lỗi của kẻ khác. Dù sống sót qua kiếp nạn, lòng tôi vẫn còn sợ hãi. Đợi đến khi mọi thứ dần yên ổn lại, tôi đã tới gặp Kim Doanh. Đứng trước cô ấy, lòng tôi trào dâng muôn vàn cảm xúc. Tôi chân thành nói lời cảm ơn cô ấy. Cảm ơn chị đã cứu em vào lúc sinh tử. Tôi nhìn vào mắt cô ấy, hệ giọng hỏi, chị có hối hận không? Cô ấy kiên định đáp, không hối hận. Nếu có cơ hội lần nữa, tôi vẫn sẽ làm vậy. Trong ánh mắt cô ấy bừng sáng sự quyết tuyệt. Đó là tình yêu và sự bảo vệ dành cho chị gái, dù cách làm của cô ấy có phần cực đoan. Hưng đằng sau sự cực đoan đó là nỗi đau khôn nguôi và tình cảm không thể xóa nhòa. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Có một cửa hàng tiện lợi kỳ lạ ở tầng dưới nhà tôi. Từ ngày tôi chuyển đến khu phố, đang tuyển nhân viên ca đêm. Lương thực tế lên đến 500 nhân dân tệ. Mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Trên đơn tuyển dụng đó, đầy những yêu cầu kỳ lạ. 1. Bảo vệ an toàn tài sản của công ty là quy tắc cao nhất. Ưu tiên cao hơn tất cả các quy tắc. 2. Nhân viên bị tai nạn bên ngoài quầy thu ngân, không thuộc về tai nạn lao động. 3. Hợp đồng nhân viên có được gia hạn sau khi hết hạn hay không, dựa trên mức độ yêu thích của nhân viên. 4. Nhân viên vào cửa hàng trong giờ không làm việc, phải tuân thủ cả quy tắc khách và quy tắc nhân viên. Nếu lúc này nhân viên làm nhiệm vụ tạm thời rời đi, nhân viên tại cửa hàng phải tự nguyện giúp đỡ. 5. Khi nhân viên đơn tuyển dụng bị xé ra chưa đến một nửa, quy tắc cuối cùng không hoàn chỉnh. Mặc dù cửa hàng này rất lạ, nhưng tôi vẫn bước vào cửa hàng đó và đã ứng tuyển thành công nhân viên bán hàng. Phỏng vấn tôi là một nhân viên cửa hàng tên là Tiểu Thúy. Hắn nói với tôi chỉ cần làm việc từ 9 giờ tối đến 3 giờ sáng. Bạn có thể nhận được lương 6 tiếng. Nhưng tiền đề của tất cả những điều này là trong giờ làm việc của tôi phải tuân thủ nghiêm ngặt quy tắc nhân viên. Và tôi được xếp vào danh sách tối nay. Quy tắc của nhân viên ca đêm, 1 giờ làm việc. Khi có khách trong cửa hàng, bạn phải nhắm mắt lại cho đến khi khách rời đi. Cảnh báo: hãy chắc chắn rằng khách đã thực sự rời khỏi cửa hàng tiện lợi. Điều duy nhất anh có thể tin chỉ có cảm biến ở cửa hàng tiện lợi. Khi cảm nhận được khách vào cửa hoặc rời đi, nó đều sẽ phát ra âm thanh, trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Khách qua cửa mấy lần, máy cảm biến sẽ phát ra âm thanh vài lần. Quy tắc 2, khi cửa hàng quá bẩn thỉu, cảm biến sẽ dần dần hỏng. Quy tắc 3, tất cả khách hàng sẽ vào cửa hàng trong vòng 3 phút. Đến quầy thanh toán để thanh toán. Chỉ có Đại Định sẽ không tuân thủ quy tắc này. Ông ấy cũng là vị khách duy nhất anh có thể nhìn thấy. Định thường ở trong cửa hàng rất lâu. Xin đừng trả lời anh ta. Quy tắc 4, xin đừng quay lưng lại với khách. Thật bất lịch sự. Quy tắc 5, bạn nghe thấy tiếng cảm ứng của công tắc điện. Từ khi trời tối xin vui lòng nhắm mắt lại đến khi bạn tan ca về nhà. Vui lòng tắt hết đèn trong vòng 3 giây. Sau đó tìm một nơi để nằm xuống và giữ im lặng cho đến khi vị khách đó rời đi. Quy tắc 6, chúng tôi không cung cấp giấy chứng tử ở đây. Nếu có khách yêu cầu bạn, mặc kệ họ. Quy tắc 7, nếu bạn không muốn trở thành sản phẩm trên kệ, đừng vào kho chứa dưới lòng đất. Quy tắc 8,
cửa hàng tiện lợi phải có khách mới mỗi giờ. Nếu không, bạn phải đóng vai khách một lần. Quy tắc lâu dài và nhân viên bạn bàn giao sẽ vào cửa hàng đúng 3 giờ sáng. Hắn sẽ gọi tên bạn. Lúc này bạn đưa thẻ công tác vào tay anh ta. Có thể ta làm rồi. Cảnh báo không được giao thẻ công tác vào tay khách. Điều đó đại diện cho chứng nhận nhân viên của bạn. Đây là trò đùa à? Hay là một chương trình nào đó có camera ẩn? Tôi nhắm mắt lại. Làm thế nào để đảm bảo số tiền tôi nhận được có đúng không? Tin tưởng khách của chúng tôi. Họ sẽ ngoan ngoãn trả tiền. Nếu bạn muốn sống để được trả lương, chỉ cần làm theo quy tắc. Vậy cô cũng phải tuân theo quy tắc chứ. Mọi người ở đây đều phải tuân theo quy tắc. Sao cô không nhắm mắt lại? Quy tắc làm ca ngày và ca đêm không giống nhau. Vậy quy tắc của ca ngày là gì? Cô còn chưa kịp trả lời, có khách bước vào cửa hàng. Tiểu Thúy nhanh chóng ra khỏi quầy thu ngân đi theo phía sau khách hàng. Hắn gần như đang đi theo khách, mắt nhìn chằm chằm vào khách, cho đến khi khách hàng mang hàng đến quầy thu ngân. Tiểu Thúy quay lại quầy thu ngân nhìn khách hàng. Khách đặt một chai cốc và mấy cái tiền mặt trên bàn. Điều làm tôi ngạc nhiên là tôi không thể nhận ra đó là tiền tệ của nước nào. Tiểu Thúy sau khi quét mã giá sản phẩm, bắt đầu nói chuyện với khách. Thái độ ôn hòa, thân thiện và vuông vắn. Bộ dáng lạnh lùng kia hoàn toàn ngược lại. Nhưng khi khách hàng hỏi tôi, hắn im lặng. Rồi một lúc nào đó, khách nhân đột nhiên ngậm miệng lại, lấy sản phẩm và rời đi nhanh chóng. Cho đến khi khách hàng bước ra khỏi cửa, Tiểu Thúy mới yên tâm. Giao dịch công bằng, đó là quy tắc cơ bản mà tôi phải tuân thủ. Nụ cười, thông tin, dối trá đều có thể tính toán. Tất nhiên, khách lặng lẽ phá hủy hoặc giấu hàng hóa cũng phải tính vào. Cung cấp dịch vụ tương ứng theo số tiền khách đưa cho. Vậy nếu giao dịch không công bằng thì sao? Vi phạm quy tắc thì phải bị trừng phạt. Tiểu Thúy kéo vạt áo lên, có những vết sưng trên đó, như thể bị một loại dã thú nào đó ăn thịt. Có phải vì khó ước tính giá cụ thể của dịch vụ không? Không phải vì khách thỉnh thoảng vào cùng nhau. Họ sẽ hợp tác với nhau. Ngoại trừ những thứ này, điều họ muốn hơn là trở thành nhân viên cửa hàng. Miễn là khách hàng tìm hiểu tất cả các quy tắc và lấy thẻ tên của nhân viên bán hàng, anh ấy có thể làm việc. Còn nhân viên cũ thì sao? Họ là những vị khách chúng tôi muốn tiếp đãi. Nếu tôi không làm việc đủ 6 tiếng thì sao? Cyberan sẽ trực tiếp bị giáng chức thành khách. Chúc may mắn. Bạn nên may mắn. Quy tắc của bạn mới được đặt ra đầu ngày hôm qua. Khách muốn biết quy tắc. Còn lâu nữa. Bạn chỉ cần chú ý đến những cái bẫy trong quy tắc là được rồi. Cửa hàng có còi báo động. Khi bạn hoặc khách hàng xáo phạm, thứ đó sẽ báo động. Trong quy tắc bẫy còn có bẫy. Nói bẫy cũng không chính xác. Ví dụ, có một quy tắc trong quy tắc của tôi, cầm bán hàng cho khách hàng. Nhưng một lần, có một nhân viên ca đêm đứng bên cạnh tôi chờ bàn giao. Khi khách hỏi về anh ta, tôi giới thiệu ngắn gọn vài câu. Kết quả bị phán quyết xáo phạm quy tắc. Bởi vì nhân viên cũng là một loại hàng hóa, cho nên nói dối cũng phải cẩn thận. Bởi vì những lời nói dối, nó cũng sẽ được tính vào giá giao dịch cuối cùng. Dù sao, hãy tuân theo quy tắc của bạn. Cẩn thận từng lời nói bên trong. Tôi bỏ mã vào túi. Sau đó cố gắng nhớ lại sự sắp xếp trong quy tắc. Này, ngay lúc này, chuông cảm ứng ở cửa vang lên. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Tôi lập tức nhắm mắt lại. Bóng tối làm cho thời gian kéo dài. Nó cho mọi người trí tưởng tượng vô hạn. Nó cũng tước đi cảm giác an toàn của con người. 3 phút có dài như vậy không? Thật sự có khách vào sao? Cuối cùng, một giọng nói khàn khàn vang lên trước mặt tôi. Xin hỏi bạn có thể giúp tôi làm nóng hộp cơm này không? Quy tắc 4 xin đừng quay lưng lại với khách. Thật bất lịch sự. Tôi nhận hộp cơm trước mặt khách. Cẩn thận di chuyển về phía lò xào sóng. Mò mẫm mở cửa lò xào sóng. Đặt bên tâu vào. Khi nó được xác định bởi cảm giác trong 2 phút, lúc này tôi cảm thấy có cái gì đó bước tới. Điều chưa biết đó gần như chạm vào đầu mũi của tôi. Mùi chua lạnh gần như làm tôi nghẹt thở. Bữa trưa của bạn không có phản hồi. Nhưng đột nhiên đầu ngón tay tôi chạm vào tiền giấy. Là khách để lại. Tôi nhắm mắt lại cất nó đi. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Trong lòng tôi thầm thở phào nhẹ nhõm. Lúc sắp mở mắt, đột nhiên nghĩ đến câu nói của nhân viên bán hàng. Tuân theo quy tắc của bạn.
cẩn thận từng lời nói bên trong. Tôi không mở mắt. Hãy chắc chắn rằng khách đã thực sự rời khỏi cửa hàng tiện lợi. Điều duy nhất bạn có thể tin chỉ có cảm biến ở cửa hàng tiện lợi. Khi cảm nhận được khách vào cửa hoặc rời đi, nó đều sẽ phát ra âm thanh. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Khách qua cửa mấy lần, cảm biến sẽ phát ra âm thanh vài lần. Mỗi câu trong quy tắc này đều không có vấn đề gì. Nhưng vấn đề là, nếu trời tối, xin hãy nhắm mắt lại. Âm thanh kích hoạt khi khách rời đi đâu? Nếu là khách thứ hai thì sao? Tôi lặng lẽ chờ đợi và bắt đầu một giây trong trái tim. Quy tắc 3. Tất cả khách hàng sẽ vào cửa hàng trong vòng 3 phút. Đến quầy thanh toán để thanh toán. Tôi nhớ chắc rồi, câu này trong quy tắc. Tôi có thể trốn thoát. Chương quan trọng nhất của quy tắc 7. Xin chào. Quả nhiên là khách mới. Sau lưng tôi toát mồ hôi lạnh. Và sau nỗi kinh hoàng, chỉ may mắn thôi, tôi đã thoát khỏi cái bẫy của quy tắc. Khi tôi nhắm mắt trả tiền cho khách, cảm biến ở cửa hàng lại được kích hoạt. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại tiếng thứ 3. Tôi bắt đầu lo lắng. Khi khách hàng ngày càng nhiều, tôi còn có thể đúng không? Xác định xem trong cửa hàng có khách không. Tôi tiếp tục một giây trong lòng. Bây giờ tôi chỉ có thể dựa vào thời gian thanh toán 3 phút để xác định xem khách hàng có vào cửa hàng. Vẫn còn khách rời đi. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Lại một lần nữa. Đây là sau khi tôi bắt đầu đi làm. Lời chào mừng thứ 4 tôi nghe thấy. Vẫn như cũ. Tôi quyết định đếm 200 giây trong lòng. 3 phút đã trôi qua, không có khách nào đến quầy thanh toán. Tôi mở mắt ra. Trong cửa hàng có 2 vị khách. Một trong những vị khách nam đứng bên cạnh kệ hàng, đang với tay lấy một gói khoai tây chiên, trong khi một nữ khách khác đứng trước quầy thu ngân. Ngạc nhiên và ác ý nhìn tôi. Còi báo động bên trong cửa hàng kêu như điên. Da đầu tôi ngứa ran, cực kỳ sợ hãi. Nó làm tôi mất khả năng suy nghĩ. Trong đầu tôi chỉ còn một ý nghĩ. Quên đi. Nữ khách trước quầy thu ngân lập tức xông tới. Tôi không thể chống lại. Chỉ có thể để hắn cắn mạnh một cái tay của tôi. Có lẽ khách cũng có quy tắc của khách. Khi tôi từ bỏ cuộc đấu tranh, vị khách lạnh lùng buông tôi ra với vẻ mặt thỏa mãn. Còi báo động cuối cùng cũng im lặng. Khách nữ hài lòng rời đi rồi. Cần giúp đỡ không? Đại Định xuất hiện trong tầm nhìn của tôi. Hắn đứng bên ngoài quầy thu ngân, nhìn chằm chằm vào tôi với sự quan tâm. Tên bạn là ếch nhỏ hả? Ngày đầu đi làm. Khi tôi lau rửa vết thương, Đại Định cứ quanh quẩn nhìn chằm chằm vào tôi, thỉnh thoảng hỏi vài câu. Nó dường như biết mọi thứ. Tôi cố gắng chống lại sự thôi thúc nhìn lên anh ta. Tôi lo lắng ánh mắt cũng là một loại quy tắc. Có lẽ lần này Sáu Phạm cũng là chuyện tốt. Là khách duy nhất không tuân theo quy tắc. Đại Định nhất định phải đặc biệt. Nếu anh ấy vẫn yên lặng ở trong cửa hàng, sau đó lại có khách mới vào cửa hàng, đến quầy thu ngân tìm tôi thanh toán, tôi chắc chắn sẽ trả lời. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Khách mới đến nhà rồi. Tôi không động đậy. Đây là âm thanh của Đại Định. Khứu giác của bạn không thể đáp lại tôi sao? Tôi lặng lẽ đứng. Nhịp tim càng ngày càng nhanh. Hắn đang cố gắng lý giải quy tắc nhân viên của tôi. Một giọng nói lạ khác vang lên. Mở cho tôi giấy chứng tử. Quy tắc 6 chúng tôi không cung cấp giấy chứng tử ở đây. Nếu có khách yêu cầu bạn, mặc kệ họ. Ngay lúc này tôi đang đối mặt với 2 người cùng một lúc. Yêu cầu rõ ràng không trả lời. Đừng để ý đến khách. Điều này càng làm tôi hoảng sợ. Cậu là người mới à? Sao không có phản ứng gì cả? Có thể lại đổi mùi mới rồi. Người mới thì không cho mở ra giấy chứng tử đâu. Hừ, người mới vẫn chưa được phép trả lời tôi. 2 vị khách trò chuyện. Họ quen thuộc với mọi thứ ở đây. Thậm chí còn bắt đầu thảo luận về việc giữ cửa của tôi. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Phòng trò chuyện vẫn tiếp tục. Hình như có một vị khách mới. Vài phút nữa, Đại Định và vị khách thứ 4 trò chuyện bên cạnh. Đi vài bước, vị khách thứ 5 đến quầy thu ngân. Đặt cái gì lên quầy thu ngân? Thanh toán giống với 2 vị khách đầu tiên. Vị khách này bình thường và cảm động quá. Bao nhiêu? Tôi vừa định giơ tay ra hiệu cho khách hàng tự xem giá. Đột nhiên phản ứng lại, đây không phải là giọng của vị khách thứ 5, đây là âm thanh của Đại Định. Tôi im lặng. Xem ra tân binh mới xác thực quy định không thể trả lời tôi. Cũng không trả lời tôi. Có thể nó liên quan đến việc bạn muốn có giấy chứng tử. Còn thừa gì nữa không? Đại Định không nói gì. Có vẻ như anh ấy không muốn chia sẻ tất cả những gì anh ấy tìm thấy. Không biết đã bao lâu rồi, 3 vị khách kia còn đang nói chuyện. Trong thời gian này không có khách mới nào vào cửa hàng. Sao hôm nay ít khách thế?
Ai biết được. Chính là khoảnh khắc này, tôi đột nhiên nhớ ra một quy tắc gần như bị tôi lãng quên. Hình như có một quy tắc có viết: khi trong cửa hàng lâu không có khách mới, tôi phải làm khách một lần. Bao lâu rồi? Nửa tiếng hay 1 tiếng? Nhắm mắt lâu nghe khách nói chuyện. Tôi đã đánh mất khái niệm thời gian từ lâu rồi. Tôi không biết từ khi vị khách thứ 5 bước vào đã bao lâu rồi. Đồng thời, 3 người đó, khách hàng dường như đều cảm nhận được sự căng thẳng của tôi. Cuộc trò chuyện của họ kết thúc. Tôi rõ ràng cảm thấy 3 con mắt rơi vào tôi. Lần đầu tiên tôi sáu phạm, chỉ có vị khách nữ không thể bị tôi nhìn thấy. Trừng phạt tôi. Đại định không nhúc nhích, bởi vì hắn cho phép được nhìn thấy. Đối tượng sáu phạm của tôi không phải là anh ta. Trong cửa hàng đó cũng không thể lâu không có khách mới. Đối tượng sáu phạm quy định này là ai? Có thể là tất cả khách. Có lẽ là cửa hàng này. Tôi dựa lưng vào tường và bắt đầu di chuyển ra ngoài. Tôi đã nghĩ về rất nhiều khả năng tồi tệ. Ví dụ, có khi nào có khách đến khi tôi đi được nửa đường không? Nhưng trong quy tắc chỉ yêu cầu khách sẽ đến quầy thu ngân trong vòng 3 phút sau khi vào cửa hàng. Không yêu cầu nhân viên bán hàng phải cung cấp dịch vụ trong thời gian quy định. Không thể quay lưng lại với chúng ta, phải không? Này, tôi nghĩ hôm nay tôi có thể làm nhân viên bán hàng. May mà cửa hàng tiện lợi không lớn. Dưới ánh mắt của 3 vị khách, tôi di chuyển đến cửa mà không hề hấn gì. Tôi đứng ngoài cửa hàng. Điều đầu tiên sau khi mở mắt, bắt đầu xem lại quy tắc. Quy tắc 8. Cửa hàng tiện lợi phải có khách mới mỗi giờ. Nếu không, bạn cần làm khách một lần. Xem ra tôi nhớ không lầm, tôi suýt chút nữa đã sáu phạm quy tắc 8. Và tôi phải nhanh chóng trở lại cửa hàng với tư cách là khách hàng. Vậy khách hàng cần tuân thủ quy tắc gì? Không có manh mối. Điều duy nhất tôi có thể làm là vào cửa hàng, chọn một món đồ tùy ý và đặt nó ở quầy thu ngân. Sau đó bỏ tiền xuống và đi. Nhưng trước đó, điều quan trọng nhất tôi cần làm là tháo huy hiệu nhân viên của tôi ra. Trời tối xin hãy nhắm mắt lại. Báo động không kêu. Tôi đã đoán đúng. Tôi đi đến quầy thanh toán dưới 3 ánh mắt dò xét, lấy một chai coco rồi đặt lên trên. Nhưng khi tôi vừa định rút tiền ra để trả tiền nhưng rồi đột ngột dừng lại hành động đang làm, giữ nguyên tư thế. Tôi không có đủ tiền trả lại. Tôi nhắm mắt lại. Làm sao để tôi chắc chắn rằng số tiền tôi thu được là đúng? Tin vào khách hàng của chúng tôi. Họ sẽ trả tiền một cách ngoan ngoãn. Có thể nói, việc trả tiền đầy đủ là một trong những điều khách hàng phải làm. Hé, cần anh cho thêm ít tiền không? Mồ hôi lạnh tuôn ra không ngừng. Tôi phải làm gì đó. Nếu không, quá 3 phút, chưa đưa ra bất kỳ yêu cầu nào, tôi sẽ sáu phạm quy tắc khách hàng. Tôi muốn có giấy chứng tử. Điều gì xảy ra nếu tôi sáu phạm các quy tắc? Với tư cách là khách, làm trái quy định khi còn là nhân viên, phải trở thành thức ăn cho khách. Bạn là nhân viên, lần đầu tiên sáu phạm quy định với tư cách khách hàng sẽ bị tước bỏ tư cách nhân viên, trở thành khách. Trừ khi bạn có thể trong vòng 24 giờ kể từ khi sáu phạm rời đây một cách suôn sẻ. Chẳng hạn trước khi trở thành khách hàng, tất cả chúng tôi đều đã từng làm việc ở đây. Nếu đã trở thành khách hàng rồi mới đi sáu phạm, sẽ bị nhốt vào phòng kho. Tôi phải đi rồi, tôi phải sang cửa hàng khác hỏi xem có cấp giấy chứng tử không. Tôi cần dùng cấp hôm nay. Cái đó để làm gì vậy? Tất nhiên là để chứng minh hắn là đã tử rồi. Tôi đi theo sau vị khách thứ 5 ra khỏi cửa hàng. Sau đó, quay người lại và bước vào trong cửa hàng, quay lại quầy thu ngân. Trời tối rồi, mọi người nhắm mắt lại. Có khách mới đến. Vừa lúc tôi vừa nhắm mắt. Xin chào, bạn có thể về. Một vị khách đặc biệt. Tôi đã ngay lập tức tắt hết tất cả các đèn trong phòng, nằm ngửa trên đất. Tiếp theo đó là 2 tiếng đổ sập xuống. Hình như vị khách mới đã có dịp gặp gỡ vị khách đặc biệt kia cũng phải nằm. Khoảng 3 phút sau, tiếng báo động vang lên. Khách mời đến đã làm trái quy tắc. Anh ấy không đến quầy thanh toán trong vòng 3 phút. Chẳng mấy chốc, tiếng van xin và tiếng rên rỉ thảm thiết đã vang lên. Tiếp theo, vật thể nặng sẽ va chạm với mặt đất. Hắn ta lôi xệ một tên khách hàng đã làm trái quy định vào kho. Cửa hàng tiện lợi một lần nữa trở nên yên tĩnh. Tâm trạng của tôi ngày càng nặng nề. Theo quy định, khi khách hàng đặc biệt có mặt trong cửa hàng, tôi phải nằm xuống và giữ im lặng. Nhưng nếu chỉ trong 1 giờ, hiện tại chưa có khách hàng mới đến cửa hàng và vị khách đặc biệt này lại chưa rời đi, vậy thì chắc chắn tôi sẽ sáu phạm quy tắc rồi. Khoảng nửa tiếng sau, bỗng nhiên, một âm thanh bí ẩn vang lên từ góc phòng chứa đồ. Hắn ta đi tới quầy tính tiền, đứng bên cạnh tôi nhìn tôi rất lâu. Khi trời tối, hãy nhắm mắt. Tôi đành phải nằm yên một lúc. Sau khi đến trong lòng 180 giây, tôi mới dám bật đèn lên. Chỉ còn Đại Định nằm trên sàn và hàng loạt dấu chân.
Tôi nhanh chóng chạy ra khỏi cửa hàng tiện lợi rồi lại chạy Ngay vào. sau đó, chạy đến quầy thu ngân. Tôi muốn giấy chứng tử. Rồi tôi vội vã chạy ra khỏi cửa hàng. Một lát Trở sau lại lại quầy quay thanh trở toán. vào. Lúc này, Đại Định cũng đứng dậy. Anh ấy dường như không còn hứng thú thử thách tôi nữa. Im lặng ra đi. Trong cửa hàng chỉ còn lại mình tôi. Khi bên trong cửa hàng quá bẩn và lộn xộn, cảm biến sẽ từ từ suy yếu. Tôi nhớ lại rằng vài phút trước khi đi làm, tôi đã hỏi Tiểu Thúy, mức độ nào thì được gọi là bẩn thỉu, lộn xộn. Rồi bạn sẽ hiểu. Tôi nghĩ là bây giờ tôi đã hiểu rồi. Giấu chân từ phòng kho đi ra, anh ấy đã từng đến quầy thu ngân, đến bên cạnh Đại Định. Người cuối cùng rời khỏi cửa hàng tiện lợi. Tôi phải tranh thủ từng phút giây khi cửa hàng vắng khách. Trong một thời gian ngắn, dọn dẹp cửa hàng thật sạch sẽ. Vừa lúc tôi đang lau dọn nhà đến giữa chừng thì có tiếng ai đó gõ cửa phòng kho rất mạnh. Hãy thả tôi ra, ếch nhỏ, làm ơn hãy thả tôi ra. Tôi là Tiểu Thúy. Thúy chẳng phải là người đã tuyển tôi vào làm nhân viên hay sao? Cô ấy vẫn còn sống, nhưng đôi mắt tôi vẫn mở Cũng to. không bị trừng phạt. Liệu anh ta có thực sự là khách của chúng ta không? Tức là phòng kho này có liên quan đến cửa hàng tiện lợi à? Sổ tay của bạn chưa đầy đủ thông tin. Hãy thả tôi ra, tôi sẽ nói cho bạn nghe rõ ràng. Sổ tay hướng dẫn của bạn có vẻ có một số vấn đề. Cửa hàng tiện lợi này chính là một cái bẫy. Tôi biết làm thế nào để nghỉ việc. Không thể tùy tiện nghỉ việc. Là công việc vô thời hạn. Vậy hãy nói cho tôi biết cách từ chức. Bạn cho tôi ra trước. Tôi muốn nghỉ việc. Ai muốn đi chết chứ? Khách đến tiếp theo không nhiều lắm, nhưng mà cũng khá nhiều. Tối thiểu thì tôi không còn phải tự mình đóng vai khách nữa. Không có gì to tát, hầu hết khách ở lại một lúc rồi rời đi. Thỉnh thoảng khách hàng sẽ trò chuyện tại quầy thanh toán. Một số khách thậm chí sẽ bước tới cửa phòng kho đồ, nói chuyện với Tiểu Thúy. Tôi đã ghi nhớ tất cả các quy tắc. Thỉnh thoảng chạm vào mức lương 3.000 trong túi. Này, có một công việc này, làm tiếp cũng là ý kiến hay. Để tránh bỏ lỡ thời gian chuyển tiếp 3 giờ, tôi còn lấy điện thoại ra đặt đồng hồ báo thức 3 giờ. Người trong kho lại bắt đầu liên tục đập cửa. Tất cả chúng ta đều là đồ ăn dự trữ của người đó. Bạn nghĩ rằng nó xáo phạm các quy tắc, chỉ là cắn một miếng thôi. Mỗi khi bạn bị cắn, bạn sẽ phải làm việc thêm 1 tháng nữa mới có thể từ chức. Tôi không muốn nói dối bạn. Tôi chỉ cần đến bệnh viện. Làm ơn giúp tôi. Trong giấy chỉ viết không cho bạn vào phòng chứa đồ. Không nói anh không được phép để người trong phòng chứa đồ ra ngoài. Đúng không? Cô ấy nói đúng. Nhưng tôi không muốn nghe. Chỉ còn nửa tiếng nữa là tan làm. Tôi không muốn rơi vào phút cuối vì trái tim mềm mại. Bạn còn nhớ quy tắc trên đơn tuyển dụng không? Tôi đã nói mọi người ở đây phải làm theo. Giữ nguyên tắc. Nhưng không chỉ có quy tắc nhân viên cần được tuân thủ. Nghĩ đi. Trên đơn tuyển dụng có quy tắc tối cao không? Bảo vệ an toàn tài sản của công ty là quy tắc cao nhất. Ưu tiên cao hơn tất cả các quy tắc. Cậu phải thả tôi ra. Bởi vì tôi là sản phẩm, là một trong những tài sản của công ty. Nếu bạn không muốn trở thành sản phẩm trên kệ, đừng vào phòng chứa đồ dưới lòng đất. Nhưng anh vào cửa hàng ngoài giờ làm việc, cửa hàng trong giờ không làm việc. Đồng thời phải tuân thủ quy tắc của khách và quy tắc của nhân viên làm nhiệm vụ. Có nghĩa là tôi vừa là khách vừa là nhân viên. Hiểu không? Vậy thì bạn nói cho tôi biết, quy tắc cuối cùng được viết trên đơn tuyển dụng là gì? Khi nhân viên để một nhân viên khác xáo phạm, nhân viên mới có thể nghỉ việc. Sự thẳng thắn của cô ấy khiến tôi cảm thấy yên tâm hơn. Nhưng đây cũng có thể là giả vờ trung thực, lừa gạt lòng tin của tôi. Hãy để tôi xáo phạm, sau đó cô ta tự xin nghỉ việc. Sau khi cân nhắc ưu và nhược điểm, tôi quyết định trở lại cửa hàng với tư cách là khách hàng, mở cửa phòng chứa đồ. Bởi vì mới có khách chạy đến phòng chứa đồ. Khi nói chuyện với cô ấy, từng đập cửa phòng chứa đồ. Điều này ít nhất chứng minh khách có thể tiếp cận phòng chứa đồ. Rồi tôi bước ra khỏi siêu thị, tháo bảng tên nhân viên ra. Vừa chuẩn bị trở lại cửa hàng, đột nhiên một giọng nói quen thuộc truyền đến tích ca. Bạn cũng ra ngoài ăn tối à? Tôi lập tức đem về cái này lập dị. Về cửa hàng tiện lợi nói ra. Tiểu Cương, anh nói tôi phải làm gì bây giờ? Có muốn tin lời hắn nói không? Mở cửa gì cho hắn? Tiền lương hôm nay của bạn đã đến tay rồi. Muốn từ chức không đơn giản. Điên hết rồi. Tôi không tin là phải từ chức. Ô, đi ăn tối đi, bạn đãi nhé.